Bạn than phiền vì cày lên Town Hall 18 tốn quá nhiều thời gian, rồi lại lo xa nhỡ tương lai nó bôi ra đến tận Town Hall 23 thì biết cày đến kiếp nào. Bực mình vì mỗi lần game có cập nhật là một lần chật vật tải lại, ức chế vì mạng lag làm lỡ nhịp thả lính gánh team, hay mệt mỏi vì cày quặng nâng trang bị tốn cả thanh xuân. Hay ngược lại, bạn lại đang bĩu môi chê Clash of Clans dạo này dễ ẹc vì được nhà phát hành hỗ trợ tận răng. Nào là một rổ vật phẩm thần kỳ, từ búa xây dựng, sách công trình, đá cổ ngữ cho đến bánh hội thành, thuốc tướng, xiên thịt, giúp việc ắp nhà trơn tru đến khó tin. Việc cướp giờ đây nhàn hạ đến mức bạn chẳng còn thèm bận tâm đến thời gian chờ đợi nữa. Này người anh em, ngồi xuống đây uống miếng nước đi, kêu ca thế là đủ rồi, nó chưa là gì so với hồi xưa đâu. Hôm nay, chúng ta sẽ không bàn về meta giải đấu hay những bản cập nhật bóng bẩy nữa. Tôi sẽ đưa bạn bước lên cỗ máy thời gian, lùi lại hơn một thập kỷ trước để thấy tựa game này từng nguyên thủy và khắc nghiệt đến mức nào. Đó là thời đại mà khái niệm nhàn rỗi không hề tồn tại và mọi thứ đều phải trả giá bằng hàng giờ đồng hồ mòn mỏi. Chào mừng anh em đến với tập 1 của series Biên niên sử Clash of Clans. Trải qua ngần ấy năm, tôi đã chứng kiến biết bao nhiêu thứ đến rồi đi. Có những cơ chế từng tồn tại rồi vĩnh viễn biến mất mà giờ đây chỉ người cũ mới thấu. Anh em mới chơi chắc chắn sẽ không thể tưởng tượng nổi ngày xưa cày game nó khó cực và trầm cảm đến mất nào đâu. Những sự thật sắp tới có thể khiến chiếu mới sáng chấn tâm lý, nhưng với cựu binh, nó là cả một bầu trời tuổi thơ. Thắt dây an toàn cho chuyến tàu lượn hoài niệm này nhé. Bắt đầu thôi! Nếu như ở hiện tại, màn hướng dẫn của Clash of Clans rực rỡ, mượt mà và cực kỳ thân thiện, thì quay ngược về tháng 8 năm 2012, mọi thứ lại mang một dáng vẻ hoàn toàn khác. Khi bạn tải game lần đầu tiên, cô nàng dân làng quen thuộc vẫn ở đó đón bạn, nhưng thế giới xung quanh cô ấy thì khắc nghiệt và thô sơ hơn rất nhiều. Đồ họa và giao diện thời bấy giờ mang một tông màu trầm, u ám và có phần cổ kính hơn hiện tại. Những nút bấm trong cửa hàng hay nút tấn công không được bò tròn bóng bẩy mà nhịn cực kỳ nặng nề, góc cạnh, mang lại cảm giác như chúng được tạc thẳng ra từ đá tảng. Phông chữ ngày xưa cũng đậm chất kỳ ảo, viên khung thoại tối màu. Nhìn lại những khung hình của năm 2012 ấy, cảm giác không khác gì bạn đang lật dở một cuốn album ảnh cũ kỹ bám bụi, nơi chứa đựng nhịp đập đầu tiên của thanh xuân cày cuốc. Nhưng điểm thú vị và đáng nhớ nhất của màn hướng dẫn năm ấy không nằm ở đồ họa, mà ở một lỗ hổng huyền thoại mà bất kỳ người chơi cũ nào cũng từng tự hào truyền tay nhau. Chắc hẳn bạn còn nhớ khoảnh khắc ngôi làng bị lũ Goblin tấn công, và để phản công, hệ thống đã viện trợ cho bạn 5 tên phù thủy siêu mạnh. Bàn tay khổng lồ trên màn hình liên tục nhấp nháy, giục bạn phải thả hết cả 5 con xuống để phá hủy cái trại Goblin bé tí tiệu. Nhưng những lão làng danh mãnh thời đó đã nhanh chóng phát hiện ra, bạn chỉ cần thả đúng 2 con là đủ sức san phẳng mọi thứ rồi. 3 con phù thủy còn lại sẽ đi đâu? Bạn được phép giữ chúng lại và mang thẳng về làng của mình. Ở cái giai đoạn Town Hall 1, Town Hall 2 mà người nhà nhà chỉ có lính Barbarian cấp 1, thì việc bạn sở hữu 3 tên phù thủy xả quả cầu lửa mang sức mạnh hủy diệt chẳng khác nào mang súng máy đi đánh trận giả. Nó biến bạn thành một thế lực vô đối ở những trận đi farm đầu tiên. Dĩ nhiên Supercell không để trò này tồn tại lâu. Họ đã âm thầm sửa gáy bằng cách nếu bạn không dùng hết phù thủy trong màn hướng dẫn, chúng cũng sẽ tự động bốc hơi ngay sau đó. Một sự nuối tiếc cực kỳ lớn với những thế hệ sau này. Và cuối cùng, màn hướng dẫn đời đầu còn gieo rắc một nỗi đau chung cho hàng triệu người chơi, ép xài ngọc. Hệ thống liên tục nhấp nháy, xúi giục bạn bấm vào nút màu xanh, hoàn thành ngay để xây xong khẩu pháo hay cái nhà khai thác vàng. Là một tấm chiếu mới ngoan ngoãn, ai trong chúng ta cũng răm rắp làm theo. Để rồi sau này, khi cày cuốc rớt nước mắt vẫn không đủ ngọc mua thợ xây thứ 3, thứ 4, chúng ta mới ôm hận nhận ra mình đã lãng phí tài nguyên quý giá nhất game chỉ để tiết kiệm 10 giây chờ đợi. Cái màn hướng dẫn cũ kỹ ấy, dẫu thô ráp, đồ họa lỗi thời và đầy những cú lừa, lại chính là cánh cửa đầu tiên mở ra một thế giới đầy đam mê, nơi chúng ta bắt đầu xây dựng đế chế của riêng mình từ những viên gạch đầu tiên.
Nãy giờ anh em có thấy tỷ lệ màn hình hiển thị trông cứ sai sai không? Để mình kể cho nghe một nỗi đau công nghệ thời đó nhé. Quay ngược về cuối năm 2012, sự kiện Apple ra mắt siêu phẩm iPhone 5 với màn hình kéo dài tỷ lệ 16:9 đã tạo nên một cơn địa chấn. Các tín đồ Clash of Clans lúc bấy giờ vô cùng háo hức, mường tượng cảnh được thả lính, ngắm nhìn ngôi làng trên một không gian tràn viền siêu hoành tráng. Nhưng đời không như là mơ. Khi những người chơi đầu tiên mở game lên, thứ đập vào mắt họ lại là hai dải màu đen ngòm, dày cộp nằm chễm chệ ở 2 mép màn hình. Nguyên nhân là do Clash of Clans mới ra mắt được vỏn vẹn 1 tháng, chưa kịp tối ưu cho tỷ lệ mới. Để hình ảnh không bị bóp méo, iOS tự động ép game vào giữa và dùng 2 dải đen lấp khoảng trống. Hãy tưởng tượng bạn bỏ đống tiền tậu siêu phẩm xịn nhất, nhưng khu vực chơi thực tế lại bị o ép bé tí tẹo, chẳng khác gì đang cầm chiếc iPhone 4 cũ. 2 dải đen đó như một vùng đất chết, không thể vuốt chạm, gây chướng mắt cực kỳ trong những pha thả lính căng thẳng cần soi góc rộng. Đặc biệt vì năm 2012, game vẫn đang độc quyền trên iOS, nên dải đen vô duyên này trở thành một đặc sản cay đắng của riêng cộng đồng iFan. Nếu bạn từng cắn răng chịu đựng trải nghiệm tức anh ách này mỗi đêm cài cúp, thì xin chúc mừng, bạn chính là một cụ tổ đích thực của tựa game này. Tiếp theo là một cơ chế phòng thủ tấu hài bực nhất mà chắc chắn các game thủ thế hệ mới nghe xong sẽ không nhịn được cười. Quân trong nhà clan không hề nhảy qua tường. Đúng vậy anh em ạ, vào những ngày đầu tiên của năm 2012, AI của quân lính vẫn còn ở mức cực kỳ thô sơ. Lúc bấy giờ, quân thủ nhà chui ra từ Clan Castle bị áp dụng đúng định luật vật lý cơ bản nhất, không có cửa hở thì không ra được. Điều này dẫn đến một tình huống dở khóc dở cười. Nếu bạn xây một căn cứ quá kiên cố, đặt nhà clan ở tít sâu trong lõi để bảo vệ và bao bọc cẩn thận bằng những lớp tường kín bưng, thì xin chúc mừng, bạn vừa tự nhốt luôn viện binh của chính mình. Khi kẻ địch lọt vào tầm kích hoạt, những viện binh sẽ lao ra hừng hực khí thế. Nhưng ngay sau đó, chúng sẽ đứng im bất lực sau bức tường, chân chân nhìn kẻ thù tàn phá ngôi làng. Cảm giác khó khăn lắm mới xin được lính xịn thủ nhà, để rồi nhìn chúng chết tức tưởi vì bị kẹt trong một ngăn 3x3 và bị cung thủ đối phương bắn lén qua tường. Nó thực sự trầm cảm vô cùng. Chính vì cơ chế kẹt xe công kênh này, meta thiết kế căn cứ thời đó cực kỳ khác biệt. Thay vì xoay những ô tường kín đáo như bây giờ, các lão làng bắt buộc phải sử dụng các kiểu thiết kế căn cứ mở hoặc dạng mê cung. Họ phải cố tình chừa ra những khoản hở, những lối đi rích rắc không đóng kín để làm đường chạy cho lính nhà clan có thể thoát ra ngoài nghênh chiến. Thật may mắn là sau này Supercell đã nhận ra sự vô lý đó và cấp cho quân thủ nhà khả năng khinh công vượt tường. Nếu không thì nghệ thuật xếp base của người chơi đã rẽ sang một hướng hoàn toàn khác rồi. Nhắc đến nỗi ám ảnh đi farm ngày xưa, chắc chắn phải kể đến sự chậm chạp kinh hoàng của nút tìm trận. Ngày nay, nhờ hệ thống hàng đợi thông minh, anh em bấm Next là đổi đối thủ ngay trong chớp mắt. Nhưng xưa, mọi thứ không hề mượt mà như thế. Mỗi lần bạn nhấn nút, hệ thống chưa hề có dữ liệu tải sẵn, mà thực sự phải chạy lệnh rà soát toàn bộ máy chủ ngay tại thời điểm đó. Hậu quả là những giây phút mỏi mòn nhìn chằm chằm vào màn hình tải game. Có những lúc bạn phải đợi hàng chục giây chỉ để loát ra một cái nhà nghèo rớt mồng tơi, rồi lại ngậm ngùi bấm Next và lặp lại điệp khúc chờ đợi. Đi farm ngày đó không chỉ thử thách kỹ năng mà còn là bài test sự kiên nhẫn tột độ. Cày cuốc cả buổi, có khi thời gian ngắm mây che phủ trên màn hình còn nhiều hơn cả thời gian thả lính.
Một trong những tuyệt chiêu tấu hài nhưng cũng lỗi game bậc nhất thời kỳ đầu của Clash of Clans chính là khả năng dắt mỗi tướng thủ nhà đi dạo xuyên bản đồ. Ngày nay, anh em đã quá quen với việc Barbarian King và Archer Queen được ghim chặt trong một vòng tròn giới hạn quanh bệ cờ. Dù lính địch có khiêu khích đến đâu, khi bước ra khỏi vùng bảo vệ, tướng sẽ tự động quay về. Nhưng vào những năm 2013, khi các vị tướng này mới ra mắt, AI của chúng hoàn toàn không có khái niệm về ranh giới lãnh thổ. Lúc bấy giờ, tướng địch hễ thấy mục tiêu là nóng máu truy đuổi đến cùng trời cuối đất. Người chơi lập tức tận dụng lỗ hổng này bằng chiến thuật câu tướng huyền thoại. Bạn chỉ cần thả một con Archer giá rẻ ở tít mép ngoài bản đồ, lập tức King hoặc Queen đối phương dù đang được bảo vệ nghiêm ngặt ở giữa lõi base cũng sẽ lóc cóc vác vũ khí chạy bộ xuyên qua toàn bộ căn cứ để tìm diệt kẻ xâm nhập. Khi tướng địch đã bị dụ ra tận góc chết hoàn toàn trống trải, cách xa tầm bắn của các tháp phòng thủ, anh em chỉ việc thả vài chục con lính nhỏ xuống bao vây và đánh hội đồng không thương tiếc. Mọi nỗ lực tư duy xếp base phòng thủ đều đổ sông đổ biển chỉ vì sự ngô nghê này của AI. Rất may là Supercell đã sớm nhận ra vấn đề và kịp thời xích các vị tướng lại bằng phạm vi hoạt động như hiện tại, chấm dứt chuỗi ngày các anh hùng bị mang ra làm trò đùa. Nếu nhắc đến Hog Rider ngày nay, anh em sẽ nghĩ ngay đến đội kỵ binh thiện chiến, phi qua mọi bức tường để can quét thẳng vào các tháp phòng thủ của đối phương. Nhưng bạn có biết, khi vừa mới ra mắt, Hog Rider từng là những kẻ mù mục tiêu, bạ đâu đánh đó không? Vào thời kỳ sơ khai, AI của Hog Rider hoàn toàn không ưu tiên công trình phòng thủ. Chúng hành động chẳng khác gì lũ Barbarian tốc độ cao, cưỡi lợn. Khi thả xuống bản đồ, thay vì lao thẳng vào khẩu pháo, cannon hay cối, mortar đang xả đạn sấp mặt, đàn lợn của bạn có thể vô tư rẽ ngang để đập một cái mỏ vàng, phá một cái trại lính hay say sưa gõ túp lều thợ xây rác rưởi ngoài góc bản đồ. Sự ngô nghê này tạo ra những pha tấn công cực kỳ ức chế. Anh em tốn cả đống hắc tiên dược, loại tài nguyên quý giá và cày cuốc khổ sở bậc nhất thời đó để gọi chúng ra, kỳ vọng một pha đột phá chiến thuật. Nhưng kết quả lại ngậm ngùi nhìn đàn lợn béo mập bị trụ địch bắn rụng từng con một trong khi đang mải mê phá một cái kho chứa vô thưởng vô phạt. Chính vì AI công cành đó mà Hog Rider ban đầu bị cộng đồng hắt hủi. Rất may, Supercell đã sớm khai sáng lại tư duy cho chúng. Việc đổi mục tiêu ưu tiên sang công trình phòng thủ chính là một cú chuyển mình lịch sử, chính thức khai sinh ra kỷ nguyên chiến thuật Masthog huyền thoại, làm mưa làm gió khắp các mặt trận Clan War sau này. Tiếp đến những câu chuyện tấu hài về trí thông minh nhân tạo của quân lính thời kỳ đầu, chúng ta thường hay mang Archer Queen ra làm bia đỡ đạn với đam mê bắn tường bất diệt. Pha gì đây sao? Tiếp quân là tiếp tế quân ở anh em xông lên, chui qua lỗ hổng này cho anh vào bèm nắp nhà vào cho anh 3 sao, nhanh lên. Con Queen bắn cái gì vậy? Mẹ con Queen nó rồi, giết nhiệt cho nọc mà ngu bắn ngu với nhở, đường bên kia không đi. Mày là mày mất hết cái cảm hứng. Thôi nha, không bình luận nữa đâu, mất hết cái cảm hứng. Chào anh em, không hẹn gặp lại. Nhưng anh em ơi, nữ hoàng vẫn còn thông minh chán nếu đem so sánh với những chuyên gia đánh bom cảm tử Wallbreaker. Anh em tân binh ngày nay thả Wallbreaker là có thể kê cao gối ngủ. Yên tâm, chúng sẽ nhắm thẳng vào các góc giao nhau hoặc những bức tường đang bao bọc công trình để mở đường máu.
Nhưng hơn một thập kỷ trước, vào cái thuở hồng hoang ấy, AI của Warbreaker ngốc nghếch đến mức thảm họa. Lập trình của chúng hồi đó cực kỳ đơn giản và máy móc. Thấy tường ở đâu gần nhất là lao vào nổ, chấm hết. Chúng hoàn toàn không có khả năng phân biệt đâu là bức tường lõi bảo vệ căn cứ và đâu chỉ là một khúc gỗ vất lặn lóc ngoài đường. Chính vì sự mù quáng này, các bậc thầy xếp base ngày xưa đã sáng tạo ra một trường phái phòng thủ cực kỳ dị hợm mang tên Căn cứ Anti-Warbreaker. Nếu xem lại những video cũ, anh em sẽ thấy người ta thường xây những đoạn tường rào chĩa thẳng ra ngoài rìa bản đồ như những chiếc gai nhọn, hoặc thậm chí vất ngẫu nhiên vài mảnh tường đơn lẻ trơ vơ cách xa lớp phòng thủ chính. Và kịch bản tấu hài bắt đầu. Khi kẻ tấn công cẩn thận canh góc, thả những con Warbreaker đắt đỏ xuống nhằm chọc thủng lớp giáp kiên cố, thì ôi thôi, những anh chàng ôm bom này lại hồ hởi chạy lướt qua hàng rào chính, hăng máu lao thẳng vào cái gai tường vớ vẩn ngoài rìa và bùm, tự sát một cách vô nghĩa và lãng xẹt. Để lại đằng sau là sự ngơ ngác, ức chế tột độ của người chơi, cùng một đội hình khổng lồ đang xô đẩy nhau kẹt cứng ngoài cổng vì không có đường vào. Nỗi ám ảnh này kéo dài cho đến năm 2013, khi Supercell cuối cùng cũng chịu không nổi tiếng la ó của cộng đồng. Họ quyết định phẫu thuật não cho Warbreaker, lập trình lại, buộc chúng chỉ ưu tiên phá những bức tường có chứa công trình bên trong. Thoát cái mà đã hơn 13 năm trôi qua kể từ ngày kỷ nguyên bom ngu ấy chấm dứt. Giờ đây, mỗi khi thấy bom chạy thẳng vào trong và nổ đúng chỗ, những cựu binh chúng ta chắc hẳn vẫn thầm cảm ơn bản cập nhật cứng rỗi tuổi thanh xuân ngày đó. Ui dồi ôi, combo heo kẹp gian à. Combo sở trường đấy. Giờ này cái thằng này nó đặt bẫy kiểu này, đánh lâu đây. Ui rồi đi hết một vòng hồ này. Đập đấy anh em. Đã thế ông phải đập cho mày lát nhà, ăn hết nút của mày, xong rồi phá nát hô cho mày bỏ tức. Ông ăn hết bát xào của mày. Láo, đập đấy anh em. Này Eddie Fan này, Eddie Fan này, Inflow này, quẩy hết. À chơi bắn này, đúng rồi, giỏi lắm con ngoan. Ui giời, xem là tường dày phết nhỉ. Quá big cơ của anh nào. Quẩy, ui giời ôi, thế này thì mấy mà lát tường. Mấy con nào chơi bắn gì kia. Thả luôn cái spell nhảy vào luôn cho nó máu. Nào, phá luôn nhau. Ui giời, kịp không đây, ui giời, 6 giây thôi chết rồi, không kịp rồi, 99% rồi mà được 1 sao, đẹp quá. Anh em thời này mỗi lần muốn đổi mẫu base mới thì làm thế nào? Lên YouTube, tìm một video ưng ý, bấm vào cái link dưới phần mô tả. Game tự mở lên và boom! Một căn cứ hoàn chỉnh, sắc nét đến từng chi tiết hiện ra chỉ trong vỏn vẹn 3 giây. Mọi thứ nhàn hạ đến mức chúng ta coi đó là một điều hiển nhiên. Nhưng hỡi những tấm chiếu mới, các bạn có biết các cụ tổ ngày xưa đã phải đổ máu và nước mắt thế nào để xây được một cái base không? Lấy ví dụ ở thời kỳ gần nhất thôi, khi chưa có link sao chép, anh em phải mướt mồ hôi dùng đến 2 thiết bị. Một màn hình TV hoặc máy tính để mở video YouTube tua đi tua lại, còn tay thì cầm điện thoại căng mắt ra xếp từng công trình theo y hệt. Một lần chuyển nhà như vậy kéo dài cả chục phút đồng hồ. Ám ảnh nhất là lỡ tay xếp sai hoặc lệch 1-2 ô tường ở lõi, y như rằng phần ngoài sẽ bị dư ra hoặc thiếu hụt. Thế là lại phải lật đật dò lại từng góc xem sai ở đâu để tháo ra lắp lại, vô cùng tốn thời gian và ức chế. Không tin, anh em bây giờ thử từ chối link copy và tự vào game nhìn ảnh xếp tay lại xem. Đảm bảo dẹp luôn ý định sau 5 phút và chỉ muốn gào lên: link đâu, cho mình xin link copy với. Nhưng đó vẫn chưa là gì đâu. Quay ngược về thời kỳ đồ đá hơn chục năm trước, khái niệm sao chép bằng liên kết nghe nó viễn tưởng như phim khoa học vậy. Thậm chí trong suốt 14 tháng ròng rã kể từ khi game ra mắt, chúng ta còn chẳng có nổi một cái chế độ chỉnh sửa làng Village Edit Mode cho đàng hoàng. Không có nút thu dọn tất cả, không có khe lưu trữ nhiều mẫu, bạn chỉ có đúng một bản độ duy nhất.
Mỗi khi muốn đổi từ base farm tài nguyên sang base thủ cúp, bạn phải chơi trò xếp hình thủ công cực kỳ đau khổ. Bạn phải dùng tay lôi từng cái mỏ vàng, từng tháp pháo vứt tạm ra rìa bản đồ để lấy chỗ trống ở giữa. Đỉnh điểm của sự trầm cảm là việc phải kéo thả từng mảnh tường một. Không hề có chuyện chọn cả hàng tường để quét một đường mượt mà đâu. Mắt thì căng ra đếm từng ô vuông nhỏ xíu, tay thì quẹt mỏi rã rời. Lỡ tay xếp lệch một ô là coi như dỡ ra làm lại. Xếp xong một cái base là điện thoại nóng ran, còn người thì mệt lả như vừa đi phụ hồ về. Bây giờ có link copy tận răng rồi, anh em nhớ trân trọng nó nhé. Chứ ngày xưa đổi được một căn cứ là cả một nỗ lực phi thường đấy. Anh em nhìn những siêu căn cứ Townhome 18 đô sộ hiện nay mà xem. Với một rừng công trình đan xen, từ hộ vệ, súng phun lửa, pháo đài đá cho đến hàng tá những vũ khí phòng thủ tối tân chật kín cả một bản đồ rộng thanh thang, chắc hẳn không chiếu mới nào tưởng tượng nổi thế giới Clash of Clans từng chật chội đến nghẹt thở. Đúng vậy, nếu quay ngược cỗ máy thời gian về năm 2012, diện tích bản đồ làng chính của chúng ta bé hơn bây giờ rất nhiều, chỉ vỏn vẹn 38 x 38 ô. Bạn thử tưởng tượng đem toàn bộ số lượng công trình khổng lồ của cái Townhome 18 bây giờ mà nhét vào cái bản đồ năm đó xem. Chắc chắn chúng sẽ tràn hết ra ngoài bìa rừng và không còn lấy một khe hở nào để lính thở. Đã thế, đa phần anh em thời đó còn trải nghiệm game trên những chiếc iPhone 4 với cái màn hình 3.5 inch bé tí teo. Cảm giác vuốt chạm, căn chỉnh từng mảnh tường trên một không gian tù túng, màn hình thì nhỏ mà ngón tay thì to, nó thực sự bức bối vô cùng. Sau một thời gian, nhà cửa tăng lên khiến Supercell buộc phải khai tử thác nước, một chi tiết cảnh quan rìa bản đồ cực đẹp nhưng lại làm giật lag máy. Sự hy sinh này giúp nới rộng không gian lên thành 40 x 40 ô. 2 ô vuông tăng thêm lúc đó quý giá đến mức anh em ăn mừng như thể mình vừa được nhà nước cấp thêm vài mẫu đất mặt tiền để quy hoạch lại vậy. Nhưng sự chật chội chưa chịu buông tha chúng ta. Cuối năm 2015, khi Townhome 11 cùng đại bác đại bàng khổng lồ xuất hiện, vùng đất 40 x 40 đã chính thức vỡ trận vì quá tải. Bản đồ bắt buộc phải trải qua một cuộc giải phóng mặt bằng lịch sử, mở rộng lên kích thước 44 x 44 ô. Và điều điên rồ nhất là con số 44 x 44 đó đã phải gồng gánh qua biết bao đời nhà chính, nhồi nhét thêm hàng đống công trình cho đến tận kỷ nguyên Home 18 ngày nay. Với đà xây dựng chóng mặt này, biết đâu Supercell sắp tới lại phải phá rừng thêm lần nữa. Anh em có thấy thứ mà mình đang thấy không? Đúng rồi đó, khoảng năm 2015 trở về trước, game không hề có một màn hình tổng hợp để quản lý quân đội. Bạn có 4 nhà lính thường và 2 nhà lính hắc ám. Xin chúc mừng, bạn bắt buộc phải nhấp tay thủ công vào từng tòa nhà một để thiết lập. Ám ảnh nhất là các nhà lính này hoạt động hoàn toàn độc lập. Để tối ưu hóa thời gian chờ đợi, anh em thời đó phải chia nhẩm trong đầu như một giáo sư toán học. Nhà số 1 và số 2 sẽ chia đều nhau để tạo Barbarian và Archer. Nhà số 3 nhét Warbreaker, nhà số 4 gánh Giant. Trong khi đó, bên nhà lính hắc ám phải mỏi mòn gồng gánh một con golem mất tận 2 tiếng đồng hồ để hoàn thành. Nếu tính toán sai hoặc lỡ tay nhét toàn bộ lính tốn thời gian vào chung một nhà, bạn sẽ phải trả giá bằng việc đội hình bị lệch pha. Nhà thì trống trơn, nhà thì cày cuốc chưa xong. Đó quả thực là một cơn ác mộng về quản lý thời gian. Nhờ Supercell gộp tất cả vào một màn hình duy nhất mà chúng ta mới được cứu rỗi. Chứ nếu giữ nguyên cơ chế chia để trị đó tới tận kỷ nguyên Home 18, chắc anh em phải lập hẳn một bảng Excel mỗi lần đi đánh War mất. Anh em bây giờ đi farm hay đánh war mà lỡ đang nâng cấp tướng hoặc thiếu lính hắc ám thì y như rằng sẽ la oai oái vì hụt hỏa lực. Nhưng nếu bạn đã chơi ở thời kỳ mà khái niệm hắc tiên dược, Dark Elixir chưa hề tồn tại thì bạn đích thực là một lão làng hàng real. Quay ngược về trước năm 2013, thế giới Clash of Clans chỉ xoay quanh vàng và tiên dược tím. Điều đó có nghĩa là không Barbarian King, không Archer Queen và dĩ nhiên toàn bộ dàn lính bóng tối bá đạo như Golem, Hawk Rider hay Witches đều là con số 0.
Không có những chiến thuật phức tạp, hào nhoáng, mọi thứ bấy giờ cực kỳ thô sơ. Vậy không có tướng và lính xịn thì ngày xưa phá base kiểu gì? Câu trả lời nằm ở sự cục xúc của chiến thuật phun rồng, càn quét bầu trời, hoặc bài đánh quốc dân Giant kết hợp Barge. Người chơi thả khổng lồ ra chịu đòn, rồi giải cung thủ phía sau để tỉa tót. Không có tướng gánh tim, mọi chiến thắng đều phải đổi bằng kỹ năng căn chỉnh thả lính vô cùng cẩn thận. Trải qua cái thời nguyên thủy đó rồi, anh em mới thấm thía thứ giọt nước đen xì mang tên Hắc Tiên Dược, sau này nó quý giá và đã thay đổi hoàn toàn lịch sử của tựa game này vĩ đại đến mức nào. Anh em có nhớ cái thời mà vũ khí phòng thủ tối thượng nhất của game không phải là tháp lửa hay pháo đại bàng mà chính là cục sạc điện thoại không? Vào những ngày đầu sơ khai, game tồn tại một lỗ hổng cực kỳ bá đạo. Chỉ cần bạn cắm sạc, giữ cho màn hình luôn sáng và duy trì trạng thái online 24/7, bạn sẽ hoàn toàn bất tử. Đơn giản vì chẳng ai có thể tấn công khi bạn đang trực tuyến. Các pháp sư cày cúp thời đó thi nhau treo máy ngày này qua tháng nọ, kiên quyết không thoát game để bảo toàn tài nguyên. Tuy nhiên, chuỗi ngày treo máy an bình đã chấm dứt vào tháng 5 năm 2013. Supercell giáng một đòn chí mạng mang tên nghỉ ngơi cá nhân, Personal Break. Lần đầu tiên, nếu bạn dán mắt vào game 8 tiếng liên tục, hệ thống sẽ thẳng tay đá bạn văng ra ngoài vài phút để làm bia tập bắn cho thiên hạ. Ác mộng thực sự ập đến vào tháng 10 năm 2015 khi giới hạn này bị bóp nghẹt xuống chỉ còn vỏn vẹn 3 giờ đồng hồ. Cảm giác bị hệ thống cưỡng chế đi ngủ và bất lực nhìn căn cứ bị san phẳng ngay sau đó quả thực là một nỗi ám ảnh khóc không thành tiếng. Và đó mới chỉ là những trang đầu tiên trong cuốn Biên niên sử Clash of Clans thôi anh em ạ. Nhìn lại mới thấy các anh em ngày xưa đã phải sinh tồn qua một chặng đường dài và khắc nghiệt đến mức nào. Trong số những điều trên, anh em bị sang chấn nhất với cái nào? Hay có kỷ niệm nào đau thương hơn thế nữa không? Hãy điểm danh và kể lại câu chuyện của anh em dưới phần bình luận nhé! Nhưng khoan vội thở phào vì chuyến tàu hoài niệm này vẫn chưa dừng lại đâu. Khẳng định với anh em luôn, tập 2 sẽ còn mang đến những cú sốc nặng đô hơn nữa về kỷ niệm xưa của Clash of Clans. Đừng quên ấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để lấy vé cho chuyến tàu tiếp theo nhé. Còn bây giờ, cảm ơn anh em đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở tập 2. Peace!